Có cả váy ba tầng, có cả váy ba lỗ nha mọi người. Trời ơi, thực sự là đấy xuất sắc. À hôm nay có cả kimono cộc tay rồi nha các bác ơi. Thật sự luôn là cái livestream ngày hôm nay là các bác không thể nào mà bỏ lỡ được các bác ạ. Càng về cuối lại càng phải yêu thương. Cuối. Mọi người ơi, mọi người Linh sẽ để những cái mã đấy lên gần cuối, bởi vì là cái mã đấy ạ, số lượng nó không có nhiều, nên là khi mà kiểu như là gần cuối thì Linh sẽ lên mã để cho những người cuối cùng quay livestream. Yêu thật sự đây nè. Đây nha mọi người. Ôi xinh thật sự. Các bác ơi, cái váy này nhá, hôm nay được bán với giá là bao nhiêu hả Nhi? 320.000 nha mọi người, có hai size SM nhá. Cân nặng tối đa vừa cho em là 60kg thôi nha các bác ơi. Ai ưng mã này hãy comment thật nhanh cho Linh là K4 kèm số điện thoại. K4 là màu kiểu đâu, màu này đợt này về không phải là vàng màu tạt, màu đó là kiểu mùi nâu sữa, nâu sữa ấy các bác. Rất là xinh luôn. Em sẽ tắt đèn livestream đi để cho các bác có thể nhìn kỹ cái màu của mình hơn. Đến khi nhận hàng các bác không khỏi thắc mắc nha. Ôi xinh xuất sắc luôn này các bác ơi. Ui các bác bình tĩnh. Ai ưng mã này hãy comment thật nhanh cho Linh K4 kèm số điện thoại nha các bác. K4 sale tại livestream 320.000 ạ. Cái giá ưu đãi chỉ bán cho những ai đã chia sẻ livestream nha các bác. Màu này. Đó, đây là cái màu của nó nhá. Thật sự luôn là những cái màu sắc mà sẽ chát chọn. Màu này thì khi mà kiểu như là khi bật đèn live và tắt đèn live nó không khác nhau quá. Đúng rồi, nó cũng không khác nhau quá. Chỉ có màu đỏ thôi nha các bác. Thích mẫu này nhưng TDC khuyên không nên mặc vì sợ Đúng chật. rồi mọi người ơi, cái mã này thì dưới 60kg cho em rồi, nha mọi người ạ. có hai size nhưng mà dưới 60kg thôi nha các bác. Ok, bác Nhâm Vũ nha. Chỉ 60kg mặc được không? 60kg mặc được bác ơi, nhưng mà phải cao 1m60 chứ, khoảng 1m60. Đúng rồi. Chứ đừng kiểu 1m55 các thứ là vẫn không mặc được các bác ạ. Mọi người ơi, đây là K4 nha các bác, có hai size nhá. Siêu đẹp các bác ơi, Đuôi cá này. Ui dồi ôi, tôn mông dã man luôn. Đúng rồi, tôn mông nhưng mà em không có mông, tôi xin lỗi tất cả mọi người nữa. Đây đó mọi người ơi, kiểu như là cái đi thì cái đuôi cá này nó sẽ thật sự luôn là TDC của nhà Xinh Chắc cũng rất là có tâm luôn các bạn. Từ Linh đến Nhi đến TDC, nói chung là những cái mẫu mã nào các bạn gọi hỏi chiều cao cân nặng của các bác thì các bạn ý cảm thấy ok, các bạn sẽ chốt đơn được bác, chứ không như tất cả các bên khác là sẽ bất chấp chốt đơn nha các bác. Váy này có dây kéo gì đâu ạ? Váy này chỉ có kéo khóa đằng sau. Kéo khóa đằng sau ạ? Kéo khóa đằng sau. K4 nha các bác ơi. K4 320.000 sale tại livestream ngày hôm nay. Size M thì khoảng từ 50 cho đến 60kg. 60kg vừa thôi ạ. Rồi Đây ạ. là 60kg mà 60kg không phải cao 1m60 mới vừa đấy. Đúng rồi đấy. Bình thường là 58kg vừa cho em thôi nhá. Kiểu để đảm bảo ấy, một cái Tết nhất đến nơi rồi các bác ạ, hoàn hảo rất là bền luôn, nên là cho một cái mình nhận màu này rồi, đẹp lắm. Em cảm ơn mọi người nha. K4 nha các bác. Lại phải mua đồ à? Hình như là vậy. Không cần thấy hai trường phái là đối lập nhau. Với một người thì á. Một người. Ok Linh.